Kính chào các bạn. Xin mời các bạn đón xem một đoạn video sau đây. Đây là chiếc máy bay của quân đội Hoa Kỳ đã đem về tại Việt Nam năm 1966, có mặt tại Vũng Tàu và căn cứ Chu Lai. Sau khi chiến tranh kết thúc, chiếc máy bay này đã đem trở lại Hoa Kỳ. Và bây giờ đem triển lãm tại hội chợ thành phố của tiểu bang South Florida để cho đồng bào tới nhìn xem. Sau 54 năm, chiếc máy bay đã cũ kỹ nhưng nhìn thấy vẻ rất đẹp, và nhìn lại bản đồ Việt Nam. Phía bên trong là một hình người già. Và chiếc máy bay đã khóa cửa kín lại để triển lãm. Và đây cũng là một chiếc xe chết, cũng có mặt tại Vũng Tàu, Việt Nam năm 1966. Sau cuộc chiến tranh kết thúc, chiếc xe Jeep này cũng đem về tại Hoa Kỳ và bây giờ cũng đem triển lãm tại hội chợ US Army và số xe. Qua 54 năm nhưng mà chiếc xe vẫn còn nguyên vẹn, trông thấy rất đẹp.
wrong time. Đây là bảng số hiệu của chiếc máy bay. Trọng lượng của chiếc máy bay này 5.210 pound và maximum chở 9.500 pound. Bay cao hơn 12.600 feet.